Bé cún tự chơi trượt tuyết siêu đáng yêu khỏi cần tới con sen. Chú chó tự lập nhất của năm chắc là đây rồi, không cần con sen hay là bất kỳ ai chơi cùng. Chú chó nhỏ này cũng tự biết cách tạo niềm vui cho mình. Trời lạnh như này chơi trượt tuyết là hết sảy. Thế là nó tung tăng một mình kéo xe trên đỉnh tuyết, tự ngồi xuống rồi thả tự do để xe trượt dài theo quán tính. Tự làm rồi tự chơi luôn, nhìn thương hết sức. Đứa trẻ này sao lại hiểu chuyện đến như vậy cơ chứ? Bạn nào xem xong đoạn clip cũng khen sự thông minh của chú chó này. Quan trọng là nó quan sát và biết được cần làm như thế nào mới trượt được. Rất đáng khen đúng không nào? Chơi một mình cũng rất vui vẻ nha. Mình thích thì mình tự chơi cái đó, cần gì tới ai mới chơi được đúng không nào? Người ta là người lớn, biết tự lập rồi đó nha. Đoạn video đáng yêu này khiến trái tim ai cũng tan chảy. Thật muốn có một bé boss dễ thương như này quá đi thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Yêu Lu. Nhớ ấn đăng ký kênh để xem thêm các video hay tiếp theo nhé.